Đào vô lối trước. Vô duyên trái nở thế là sống, kể từ đây như nước đôi dòng, lòng không tin tưởng đừng còn những ngày xa xưa, dù có liếm lụ chỉ thêm ân hận, thương nhau rồi cũng cháy lòng giá nào chẳng xuống xa. Em đã bảo rằng thật sự thương anh mà sao giờ đây đành ra đi rồi. Chuyện tương lai kể từ nay đường ai nấy bước. Thôi được rồi em cứ quay lưng, anh sẽ đứng đây nhìn người bạn ấy. Tình đã không mong gì sớm hợp thôi, thế thì thôi ta ra cho rồi. Kể từ đây hai nẻo đường
thề nguyện công bằng không, mình đã mất lòng tin nhau thôi thì xin đừng nói chi những lời cay đắng đó. Nếu có còn nghĩ về nhau xin hãy cho nhau thời gian xoa dịu nỗi đau này. Kén ướt rơi đi còn có thể đông đầy, nhưng cuộc tình này đã không còn bền vững nữa. Xin hãy quay về với khởi điểm ngày xưa. Em nghe lời những kẻ sao không chịu mơ, là răng hai đầu là giao ai lời. Giờ đây không biết nên cười hay khóc, chỉ dẫn tay lời đau phật tâm xa. Đừng già đạp người ta, đó là chỉ qua là gió bằng chân. Bạn chắc ngăn không ngồi rồi, bạn chắc cô kẻ ngồi lê đôi mắt. Bạn chắc thân cao thì còn tăng trọng, bạn chắc đen hèn sống cùng bằng. Có còn chi nữa mà mong, từ nay chỗ mày đừng hòng đợi nhau. Tình yêu như giấc chim bao, là cơn sóng giận ba đào lòng thân. Hay quá, bà Tâm. Cảm ơn anh. Cái gia đình like em nhanh lên.